Thế nào là một cường quốc nhỉ? Cường quốc là một nước mạnh. Và bây giờ có một khái niệm mới là cường quốc tầm trung. Hãy nhìn vào chính Việt Nam chúng ta. Nếu quay ngược lại cách đây một vài chục năm, rất ít người trên thế giới dùng hai chữ cường quốc khi nói về Việt Nam. Khi đó Việt Nam được nhìn nhận chủ yếu như một quốc gia đang phát triển, vừa thoát nghèo, vừa hội nhập và đứng vững trong trật tự quốc tế. Nhưng đến giai đoạn này, một cách lặng lẽ mà rất rõ ràng, Việt Nam bắt đầu xuất hiện trong các báo cáo, phân tích học thuật và cả các đánh giá chiến lược của những trung tâm quyền lực lớn với một định danh mới, cường quốc tầm trung. Không phải là cường quốc theo nghĩa có tàu sân bay, có bom hạt nhân hay áp đặt luật chơi, mà là cường quốc của sự cân bằng, của vị thế, của khả năng kết nối và dẫn dắt. Vì sao Việt Nam lại được nhìn nhận như vậy? Cường quốc tầm trung nghĩa là gì và Việt Nam đang đứng ở đâu? Hãy nói về khái niệm cường quốc tầm trung. Trong quan hệ quốc tế hiện đại, thế giới không chỉ chia thành nước lớn, nước nhỏ. Giữa hai thái cực đó tồn tại một nhóm đặc biệt, đó là các cường quốc tầm trung. Đây là những quốc gia có thể chưa đủ sức để áp đặt trật tự toàn cầu, nhưng đủ mạnh để ảnh hưởng đến trật tự khu vực. Có thể chưa quyết định cách vận hành của thế giới, nhưng lại định hình cách thế giới đang diễn ra. Các cường quốc tầm trung thường có 3 đặc điểm chung. Thứ nhất là vị trí chiến lược quan trọng. Họ thường nằm ở các giao điểm địa lý, thương mại, quân sự hoặc chuỗi cung ứng toàn cầu. Thứ hai, năng lực nội tại đủ vững. Đó là một nền kinh tế phát triển và chính trị ổn định. Và thứ ba, chính sách ngoại giao khéo léo và đáng tin. Chính vì vậy, họ thường trở thành điểm tựa cân bằng trên bản đồ toàn cầu. Và khi nhìn vào 3 tiêu chí đó, Việt Nam phù hợp một cách đáng ngạc nhiên. Trước hết là vị trí chiến lược. Việt Nam nằm dọc Biển Đông, tuyến hàng hải, nơi khoảng 1/3 thương mại toàn cầu đi qua, đồng thời là điểm tiếp giáp giữa Đông Á và Đông Nam Á, giữa không gian chiến lược Ấn Độ Dương và Thái Bình Dương. Vị trí này giúp Việt Nam trở thành một mắt xích không thể bỏ qua trong các bài toán về chuỗi cung ứng, an ninh hàng hải, năng lượng và cân bằng quyền lực của khu vực. Việt Nam không tìm cách kiểm soát khu vực, nhưng sự ổn định của Việt Nam lại có ý nghĩa trực tiếp đối với sự ổn định của cả khu vực. Và đó chính là giá trị chiến lược mà những cường quốc tầm trung thường sở hữu. Tiếp theo, đó là nội lực. Việt Nam chưa phải là một nền kinh tế giàu theo tiêu chuẩn toàn cầu, nhưng đã vượt qua trạng thái dễ tổn thương. Nền kinh tế duy trì tăng trưởng ổn định trong thời gian dài, thường là top trên thế giới. Cơ cấu xuất khẩu đa dạng, không phụ thuộc tuyệt đối vào một thị trường duy nhất và ngày càng tham gia sâu hơn vào chuỗi sản xuất cũng như cung ứng toàn cầu. Quan trọng hơn, hệ thống của Việt Nam có tính ổn định, duy trì trật tự xã hội và đảm bảo định hướng phát triển dài hạn. Trong bối cảnh thế giới liên tục biến động, sự ổn định và khả năng giữ nhịp này đã là một dạng sức mạnh của Việt Nam. Cuối cùng cũng là yếu tố mang tính quyết định là ngoại giao khéo léo và đáng tin. Việt Nam kiên quyết duy trì nguyên tắc tự chủ chiến lược, không để mình rơi vào trạng thái lệ thuộc hay bị chi phối bởi bất kỳ một cường quốc nào. Nhờ vậy chúng ta có thể duy trì và mở rộng quan hệ với nhiều nước trên thế giới, nhiều trung tâm trên thế giới, từ Mỹ, Trung Quốc cho đến các đối tác ở châu Âu, Đông Bắc Á và ASEAN mà không làm đổ vỡ thế cân bằng tổng thể. Trong môi trường cạnh tranh gay gắt giữa các nước lớn, một quốc gia vừa không gây sợ hãi, vừa không bị ép buộc, thường sẽ trở thành điểm tựa cân bằng nơi các bên đều muốn giữ quan hệ ổn định. Nói cách khác, Việt Nam là bạn của tất cả các nước. Chính sự kết hợp giữa vị trí chiến lược, nội lực vững vàng và ngoại giao đáng tin giúp Việt Nam ngày nay hội tụ đầy đủ những đặc điểm cốt lõi của một cường quốc tầm trung hiện đại. Không cần phô trương sức mạnh, nhưng ngày càng có trọng lượng và khó bị bỏ qua trong những bài toán của khu vực. Một trong những khái niệm được nhắc đến nhiều nhất khi nói về chính sách đối ngoại của Việt Nam trong những năm gần đây là ngoại giao cây tre. Hình ảnh cây tre rất Việt Nam nhưng lại hàm chứa một triết lý ngoại giao hiện đại. Gốc rễ phải đủ chắc để đứng vững, thân phải đủ mềm để thích nghi và khi gặp gió lớn thì có thể uốn cong nhưng tuyệt đối không được gãy. Việt Nam muốn làm bạn với tất cả các nước. Trong bối cảnh cạnh tranh Mỹ-Trung ngày càng gay gắt, rất nhiều quốc gia rơi vào thế khó. Hoặc nghiêng về một bên, hoặc chấp nhận bị cuốn vào vòng xoáy, nơi quyết định của họ không hoàn toàn do chính họ quyết định nữa. Việt Nam có con đường lựa chọn bền vững hơn, làm bạn và thân thiện với tất cả các bên. Chính việc không đánh đổi mối quan hệ này để lấy mối quan hệ khác đã tạo ra một giá trị lớn nhất của ngoại giao cây tre. Trong mắt các nước lớn, Việt Nam luôn đầy tin cậy. Điều này giúp Việt Nam dần trở thành một đối tác rất lớn, có thể hợp tác lâu dài, có thể trao đổi thẳng thắn và không tạo ra những điều bất ngờ, những cú sốc với nước bạn. Trong một thế giới đầy biến động và nghi kỵ, sự đáng tin đó là nền tảng quan trọng giúp Việt Nam được nhìn nhận như một cường quốc tầm trung đang lên. Và quả thật, Việt Nam đang vươn lên như một cường quốc tầm trung như vậy. Rất nhiều người vẫn quen đo sức mạnh một đất nước bằng
quân đội có bao nhiêu người, vũ khí hiện đại đến đâu. Nhưng trong thế kỷ 21, sức mạnh đó nằm ở khả năng điều phối. Việt Nam không chỉ có tiềm năng mà biết dùng tiềm năng đó đúng lúc và đúng chỗ. Minh chứng cho những điều này, một cột mốc rất quan trọng nhưng đôi khi không được nhắc đến trong truyền thông đại chúng quá nhiều, đó là Công ước Hà Nội về chống tội phạm mạng. Một dấu ấn ngoại giao cho thấy vị thế quốc tế của Việt Nam đã bước sang một nấc thang khác. Trong bối cảnh tội phạm mạng trở thành vấn đề toàn cầu, đe dọa từ an ninh quốc gia cho tới đời sống kinh tế xã hội trong nước, việc xây dựng được một khuôn khổ pháp lý chung ở cấp độ Liên Hiệp Quốc là điều cực kỳ khó, bởi lợi ích, năng lực và mức độ phát triển công nghệ của các quốc gia là rất khác nhau. Điểm đặc biệt của Công ước Hà Nội nằm ở chỗ, Việt Nam không chỉ tham gia mà còn đóng vai trò dẫn dắt quá trình đàm phán. Việt Nam đã đứng ra điều phối các vòng thảo luận phức tạp, dung hòa quan điểm giữa các nhóm quốc gia có lợi ích khác nhau và từng bước một thuyết phục 72 quốc gia cùng tham gia ký kết. Kết quả của quá trình đó là công ước đầu tiên của Liên Hiệp Quốc về chống tội phạm mạng sau hơn 20 năm. Một khoảng thời gian đủ dài để cho thấy mức độ khó khăn và nhạy cảm của lĩnh vực này. Trong thế giới ngoại giao, đây không phải là chuyện nhỏ. Bởi lẽ có một quy luật ngầm nhưng rất rõ ràng. Quốc gia yếu thường chỉ có thể ký, chấp nhận các điều khoản được định hình sẵn. Quốc gia trung bình có thể tham gia, đóng góp ý kiến trong phạm vi nhất định. Còn chỉ những quốc gia có vị thế, uy tín và mức độ tin cậy đủ lớn mới có thể đứng ra điều phối, kết nối và dẫn dắt cả một tiến trình đa phương phức tạp. Việc Việt Nam đảm nhận vai trò này cho thấy quốc tế không chỉ lắng nghe mà còn sẵn sàng đặt niềm tin vào khả năng điều hành và cân bằng của Việt Nam. Chính vì vậy, Công ước Hà Nội mang một ý nghĩa vượt xa ngoài lĩnh vực tội phạm mạng. Nó là dấu hiệu cho thấy Việt Nam đã bước sang một vai trò mới trong trật tự quốc tế. Việt Nam là những người đang giữ nhịp cuộc chơi, góp phần định hình cách thế giới cùng nhau giải quyết những vấn đề toàn cầu mới. Đối với một cường quốc tầm trung, đây là một quyền lực mềm rất có giá trị, không ồn ào, không phô trương, nhưng đủ để khẳng định rằng Việt Nam đã trở thành một đối tác có trọng lượng, có tiếng nói và có khả năng dẫn dắt trong những không gian ngoại giao cực kỳ quan trọng. Hãy nhìn về ASEAN. ASEAN chẳng hạn, ASEAN vốn được xây dựng trên nguyên tắc đồng thuận, không nước nào áp đảo nước nào, nhưng thực tế luôn có những quốc gia giữ vai trò trụ cột. Trong nhiều năm, vai trò đó thường thuộc về Indonesia, Singapore hay Thái Lan. Nhưng hiện nay Việt Nam đang nổi lên như một trụ cột mới, đặc biệt trong các vấn đề như là an ninh chuỗi cung ứng hay là ổn định khu vực trong cạnh tranh Mỹ và Trung Quốc. Điều đặc biệt là khi Việt Nam lên tiếng thì ASEAN sẽ lắng nghe. Trong thế giới hiện nay, trật tự quốc tế ngày càng mang tính đối đầu rõ nét, các nước lớn cạnh tranh và va chạm với nhau, trong khi nhiều nước nhỏ lại bị cuốn theo những dòng chảy quyền lực vượt quá khả năng chi phối của họ. Chính trong bối cảnh đó, những cường quốc tầm trung nổi lên như những nhân tố đặc biệt quan trọng. Những cường quốc tầm trung đủ vị thế để làm cầu nối, giữ vai trò cân bằng, tạo ra những không gian mà các bên còn có thể đối thoại, điều chỉnh thay vì đối đầu trực diện với nhau. Và Việt Nam đang ngày càng được nhìn nhận đúng ở vai trò đó, vai trò của một cường quốc tầm trung. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.